Singapore là một quốc gia nhỏ bé nhưng nổi tiếng với vẻ đẹp hiện đại và sạch sẽ, luôn là điểm đến lý tưởng trong mắt nhiều du khách. Được mệnh danh là quốc gia sạch nhất Đông Nam Á, Singapore còn sở hữu những công trình nổi bật, trong đó có Gardens by the Bay, công viên tự nhiên rộng tới 250 mẫu Anh, nơi mà bất cứ ai yêu thiên nhiên cũng không thể bỏ qua. Tại đây, du khách thường choáng ngợp trước 18 siêu cây cao tới 50 mét, biểu tượng của sự giao thoa giữa công nghệ và thiên nhiên. Từ khi mở cửa, Gardens by the Bay đã nhận được nhiều giải thưởng danh giá và trở thành niềm tự hào của Singapore. Thế nhưng, vào tháng 7 năm 2016, khu vườn xinh đẹp này bất ngờ trở thành hiện trường của một vụ mất tích bí ẩn. Một nữ kỹ sư người Trung Quốc đột ngột biến mất tại đây. Vụ việc này không chỉ làm lung lay cảm giác an toàn vốn có của người dân và du khách, mà còn đặt ra câu hỏi lớn: điều gì thực sự đã xảy ra với cô gái? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Văn Tùng. Nếu các bạn cũng yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like cho video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ mời các bạn theo dõi vụ án ngày hôm nay nhé. Nạn nhân là Cui Yache, 31 tuổi, đến từ Thiên Tân, Trung Quốc. Cô tốt nghiệp Đại học Thiên Tân và sau đó tiếp tục theo học thạc sĩ tại Đại học Southampton, Anh. Năm 2012, sau khi hoàn thành chương trình học, Yache quyết định chuyển đến Singapore làm việc cho công ty bán dẫn Mediatek và giữ vai trò kỹ sư cao cấp. Nhờ thành tích làm việc xuất sắc, cô được cấp thẻ thường trú tại Singapore vào năm 2015. Là một người chăm chỉ, Yache thường xuyên làm việc đến khuya, hiếm khi nghỉ ngơi và được đồng nghiệp đánh giá cao về sự tận tụy. Về phía gia đình, Yache xuất thân trong một gia đình trung lưu tại Trung Quốc. Cha cô là nhân viên ngân hàng, trong khi mẹ cô là một quan chức chính phủ đã nghỉ hưu. Hai người luôn tự hào về sự nghiệp rực rỡ của con gái và tin tưởng rằng cô có thể tự lo liệu mọi việc trong cuộc sống. Yache còn được biết đến là một người con hiếu thảo. Dù sống và làm việc ở nước ngoài, cô vẫn dành thời gian trở về Trung Quốc vài lần mỗi năm để thăm cha mẹ. Chuyến về nước gần đây nhất của cô là 1 tháng trước khi mất tích, và cô đã hứa sẽ quay lại thăm gia đình vào tháng 10. Mặc dù mẹ của Yache thường khuyên cô nên trở về Trung Quốc để phát triển sự nghiệp vì cô đã hơn 30 tuổi, nhưng Yache lại quyết định ở lại Singapore. Cô cho rằng mức lương tại đây cao hơn và môi trường làm việc phù hợp hơn với định hướng của mình. Về chuyện tình cảm, Yache cũng trấn an cha mẹ rằng họ không cần lo lắng vì cô vẫn đang tập trung vào sự nghiệp và chưa vội lập gia đình. Từ thời đại học, Yache đã nổi bật với sự độc lập và khả năng đưa ra quyết định sáng suốt. Việc cô thăng tiến nhanh chóng trong 4 năm làm việc tại Singapore là minh chứng rõ ràng. Tuy nhiên, dù mong muốn cha mẹ có thể sống cùng mình ở Singapore, nhưng khí hậu nóng ẩm của nơi đây khiến họ chưa từng đến thăm cô. Vì khoảng cách xa và sự bận rộn của mỗi người, gia đình họ thường không trò chuyện quá thường xuyên. Khi hay tin Yache mất tích, cha mẹ cô đang đi du lịch dài ngày cách Singapore hơn 3.000 km. Trong lúc hoảng loạn, họ chỉ có thể nhờ đồng nghiệp của con gái đến kiểm tra, mong rằng mọi chuyện chỉ là sự hiểu lầm. Nhưng mọi việc không đơn giản như họ nghĩ, và câu chuyện về sự mất tích của Yache nhanh chóng trở thành tiêu điểm trên các mặt báo, khiến nhiều người phải suy ngẫm về sự mong manh của cuộc sống nơi đất khách. Lần cuối cùng Cui Yache được nhìn thấy là vào tối muộn ngày 11 tháng 7 năm 2016. Hôm đó, cô vẫn làm việc chăm chỉ và rời công ty lúc 21 giờ 15 phút. Tuy nhiên, sáng ngày 12 tháng 7, khi Yache không đến chỗ làm, đồng nghiệp của cô bắt đầu lo lắng. Mọi nỗ lực liên lạc với cô đều thất bại. Họ quyết định gọi cho cha mẹ cô để kiểm tra, nhưng cha mẹ Yache cho biết cô vừa gọi điện về nhà tối hôm trước và không có gì bất thường. Sau 3 ngày Yache không xuất hiện tại công ty, đồng nghiệp của cô buộc phải báo cảnh sát về sự mất tích vào ngày 14 tháng 7. Một ngày sau, cảnh sát công bố thông tin trên các phương tiện truyền thông báo rằng Yache đã mất tích từ vài ngày trước. Trong quá trình điều tra, cả đồng nghiệp và chủ nhà của cô đều nhắc đến một chi tiết quan trọng. Họ từng nghe thấy cô tranh cãi gay gắt với ai đó qua điện thoại. Một đồng nghiệp cho biết, khoảng 3 giờ chiều ngày 11 tháng 7, cô vô tình nghe thấy Yache lớn tiếng qua điện thoại. Trong đó có nhắc đến các từ tiền và mẹ tôi. Chủ nhà của Yache cũng xác nhận rằng, sáng ngày 12 tháng 7, trước khi rời khỏi nhà sớm hơn bình thường vào khoảng 6 giờ sáng,
Yachir đã tranh cãi kịch liệt với ai đó. Ngày 12 tháng 7, giờ làm việc của công ty bắt đầu lúc 8 giờ 30 phút sáng, trong khi nhà của Yachir chỉ cách công ty 2 điểm dừng tàu điện ngầm, với thời gian di chuyển chưa đến 20 phút. Tuy nhiên, camera giám sát ghi nhận rằng cô đã lên tàu vào lúc 6 giờ 56 phút, sớm hơn thường lệ rất nhiều. Lúc hơn 7 giờ sáng, Yachir xuống tại một ga phía bắc gần công ty, nhưng thay vì đến nơi làm việc như thường lệ, cô lại xuất hiện ở lối ra của ga tàu điện ngầm Yisun trên một tuyến khác. Tại đây, camera giám sát cho thấy Yachir đang đứng chờ ai đó. Chưa đầy 10 phút sau, một chiếc xe BMW màu đen tiến đến. Yachir nhanh chóng lên chiếc ghế phụ phía trước và chiếc xe phóng đi. Ngày 19 tháng 7, một tuần sau khi Yachir mất tích, cảnh sát lần theo biển số và tìm đến chủ sở hữu của chiếc xe BMW, một người đàn ông gốc Hoa tên Leslie Khu-Kwi-Hoc, 48 tuổi. Ông ta đã có gia đình và làm việc tại một tiệm giặt là. Theo lời khai của Khu, ông và Yachir là bạn bè và đã gặp nhau vào sáng hôm đó. Cả hai đã cùng đến bãi đỗ xe tại Gardens by the Bay. Cảnh sát phát hiện rằng, đầu năm 2016, Leslie đã đầu tư vào tiệm giặt là của Leslie Khu-Kwi-Hoc. Tuy nhiên, gần đây cô cảm thấy không hài lòng với việc kinh doanh và muốn rút khoản đầu tư. Ngày 10 tháng 7, cô đã rút một nửa số tiền đầu tư ban đầu và yêu cầu rút nốt số tiền còn lại vào ngày 12 tháng 7. Vì vậy, cô đã hẹn gặp Khu để thảo luận. Theo lời khai của Khu, trong buổi gặp trên xe, hai người đã tranh cãi gay gắt vì Yachir cho rằng Khu không hỗ trợ cô trong việc kinh doanh. Cuộc đối thoại trở nên căng thẳng đến mức Khu yêu cầu Yachir xuống xe và lái đi. Lời khai này khớp với những gì đồng nghiệp và chủ nhà của Yachir đã nghe về các cuộc tranh cãi trước đó qua điện thoại. Mặc dù Leslie Khu-Kwi-Hoc khẳng định không liên quan đến sự mất tích của Yachir, cảnh sát vẫn quyết định kiểm tra sâu hơn. Họ yêu cầu dẫn đến bãi đỗ xe, nơi chiếc xe BMW đã dừng lại vào ngày 12 tháng 7. Theo dữ liệu từ hệ thống giám sát, chiếc xe của Khu đã đỗ tại đây trong 22 phút. Tuy nhiên, khi kiểm tra camera gắn trên xe, cảnh sát không tìm thấy bất kỳ dấu vết nào cho thấy Yachir đã rời khỏi xe hay vào công viên. Chi tiết bất thường này khiến cảnh sát nghi ngờ Khu đang che giấu điều gì đó. Ngay lập tức, họ bắt giữ ông ta và tịch thu chiếc xe BMW để điều tra thêm. Những dấu hiệu bất thường xung quanh chiếc xe đã mở ra một hướng đi mới cho vụ án, đẩy Leslie Khu-Kwi-Hoc vào vòng nghi vấn và tiến gần hơn đến lời giải đáp cho sự mất tích bí ẩn của Khu Yachir. Chiếc BMW màu đen của Leslie Khu-Kwi-Hoc nhanh chóng trở thành tang vật quan trọng nhất trong cuộc điều tra. Sau khi bị tịch thu, chiếc xe được bàn giao cho đội pháp y để kiểm tra kỹ lưỡng. Kết quả khám nghiệm đã tiết lộ những dấu hiệu không thể chối cãi. Dấu vân tay của Khu Yachir được tìm thấy trên xe, cùng với DNA và huyết tương của cô dính trên ghế phụ. Những phát hiện này khiến Khu rơi vào trạng thái hoảng loạn. Trong một khoảnh khắc yếu lòng, ông ta thú nhận đã hành động thiếu suy nghĩ trong cơn nóng giận. Tuy nhiên, khi được hỏi cụ thể về tung tích của Yachir, Khu im lặng, từ chối trả lời bất kỳ câu hỏi nào thêm. Không lâu sau, ông ta yêu cầu được gặp vợ. Trong cuộc gặp, Khu xin lỗi vợ mình một cách đầy xúc động. Ông ta yêu cầu cô chăm sóc tốt cho con trai nhỏ trước khi thực hiện một cuộc gọi video với cậu bé. Qua màn hình, ông ta dặn dò con phải chăm ngoan, vâng lời và giữ gìn bản thân. Những lời nói đó mang dáng vẻ của một người đang chuẩn bị cho một chuyến đi dài không có ngày trở lại. Sau khi người vợ rời đi, Khu bất ngờ chủ động liên hệ với cảnh sát, nói rằng ông ta muốn dẫn họ đến một địa điểm quan trọng. Tối ngày 20 tháng 7, Khu đưa cảnh sát đến ngõ 8, đường Linh Xua Cang, một khu vực hẻo lánh với mùi dầu hỏa nồng nặc bốc ra từ một nhà kho kim loại. Đứng trước nhà kho, Khu quay lại, mỉm cười kỳ lạ và nói, Khu Yachir đã từng ở đây, nhưng bây giờ chẳng còn gì cả. Rồi ông ta bắt đầu kể lại toàn bộ sự thật kinh hoàng. Theo lời khai, trong cơn giận dữ không thể kiềm chế, ông ta đã ra tay với Yachir và mang cô đến nhà kho này. Tại đây, ông ta đã chia khu vực thành hai phần, bên trong nhà kho và một khu liền kề bên ngoài. Khu thừa nhận đã thiêu Yachir trong suốt 3 ngày 2 đêm. Trong khoảng thời gian đó,
Ông ta quay lại nhiều lần để thêm than và dầu hỏa, nhằm đảm bảo ngọn lửa thiêu rụi mọi dấu vết. Khi quá trình hỏa thiêu kết thúc, ông ta mang tro cốt của Yache rải xuống biển, với hy vọng không để lại bất kỳ bằng chứng nào. Ngay sau lời thú nhận, cảnh sát phong tỏa hiện trường và tiến hành khám xét chi tiết. Đến sáng ngày 21 tháng 7, lực lượng cảnh sát huy động 20 nhân viên điều tra cùng chó nghiệp vụ đến nhà kho và khu vực lân cận. Họ thu thập bằng chứng trong bán kính 2 km, thậm chí còn rút hết nước từ con mương gần đó và tháo dỡ toàn bộ nhà kho. Đến 5 giờ 30 phút chiều cùng ngày, cuộc khám xét kết thúc. Các mẫu vật tìm thấy bao gồm một số mảnh xương nhỏ, một lọn tóc, một chiếc kẹp áo ngực và những mảnh vải bị cháy dở. Tuy nhiên, hy vọng nhanh chóng tan biến khi kết quả phân tích cho thấy các mảnh xương không thuộc về con người, còn mẫu tóc bị hư hỏng nghiêm trọng, không thể phân tích ngay lập tức. Dù vậy, cảnh sát vẫn không từ bỏ. Bằng phương pháp xét nghiệm ADN ti thể tiên tiến, họ đã tiến hành so sánh mẫu tóc của Khu Yache thu thập tại nhà riêng với sợi tóc cháy tìm thấy tại hiện trường. Sau một tuần chờ đợi, kết quả cuối cùng cũng được công bố. Sợi tóc cháy thuộc về Khu Yache. Kết quả này là bằng chứng không thể chối cãi, khép lại mọi nỗ lực che giấu tội ác của Leslie Khu Quihawk và mang lại tia sáng cho hành trình tìm kiếm công lý cho nữ kỹ sư xấu số. Vụ án này đánh dấu một bước tiến quan trọng trong điều tra hình sự tại Singapore, khi lần đầu tiên cảnh sát áp dụng phương pháp xét nghiệm ADN ti thể để nhận dạng nạn nhân. Bên cạnh đó, các nhà điều tra đã xác định được chiếc váy hoa mà Khu Yache mặc vào ngày cuối cùng cô còn sống. Những mảnh vải cháy xém được tìm thấy tại hiện trường trùng khớp với mô tả về chiếc váy. Khu cũng thừa nhận đó chính là trang phục mà Yache mặc hôm xảy ra án mạng. Đến ngày 25 tháng 7, sau những bằng chứng không thể chối cãi, Leslie Khu Quihawk đã khai nhận toàn bộ tội ác với cảnh sát. Theo lời ông ta, buổi tối định mệnh đó, Yache bước lên xe với thái độ gay gắt. Cô mắng mỏ ông ta dữ dội và đe dọa sẽ gây rắc rối tại nơi làm việc nếu khoản tiền mà cô yêu cầu không được thanh toán. Dưới áp lực từ những lời lẽ nặng nề, Khu quyết định rẽ vào một con đường vắng vẻ, nơi có một bùng binh cuối đường để dễ dàng quay đầu xe. Ban đầu, Khu chỉ định nói chuyện hòa giải, nhưng sự giận dữ của Yache ngày càng leo thang. Cô tiếp tục mắng chửi ông ta thậm tệ hơn và thậm chí còn cởi giày để tác động lên người ông. Trong không gian chật hẹp của chiếc xe, mọi thứ trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết. Bị đẩy đến giới hạn chịu đựng, Khu mất kiểm soát. Ông ta quát lớn, ghi chặt lấy Yache và rồi nắm chặt cổ cô. Khi Khu nhận ra điều mình vừa làm thì đã quá muộn. Yache không còn thở và cơ thể cô dần bất động. Trong lúc hoảng loạn, Khu không đưa Yache đến bệnh viện mà lại ngả ghế xe và đặt cô vào bên trong. Sau đó, ông ta lái xe đến bãi đậu xe tại Gardens by the Bay, cố gắng trấn tĩnh bản thân để nghĩ cách phi tang. Nhưng thay vì đưa ra một quyết định sáng suốt, ông ta tiếp tục lái xe không mục đích trong nhiều giờ. Cuối cùng dừng lại tại một khu vực hẻo lánh cách hiện trường khoảng 40 km. Khu vực này hoang vắng với những cánh rừng rậm rạp và có một nhà kho kim loại nằm khuất phía sau con hẻm. Sau nhiều giờ cân nhắc, Khu quyết định sẽ hỏa thiêu Yache. Đêm đó, Khu bắt đầu thực hiện kế hoạch tàn độc của mình. Ông ta mua dầu hỏa và than củi từ nhiều cửa hàng khác nhau. Như đã khai nhận, trong suốt 3 ngày đêm, ông ta liên tục quay lại hiện trường để tiếp thêm nhiên liệu, đảm bảo ngọn lửa đủ mạnh để thiêu rụi mọi dấu vết. Sau khi hoàn tất, ông ta thu thập tro cốt của Yache và mang ra bờ biển để rải xuống, với lý do rằng đây là một cách ông ta muốn tiễn biệt nạn nhân, hy vọng cô có thể yên nghỉ. Hung thủ sau đó hợp tác với cảnh sát, dẫn họ đến 3 cửa hàng nơi ông ta mua nhiên liệu, 2 khách sạn nơi ông ta nghỉ qua đêm và bãi biển nơi rải tro cốt của Yache. Tuy nhiên, những lời thú tội đầy mâu thuẫn của ông ta đã khiến cảnh sát bắt đầu đặt câu hỏi. Khi kiểm tra tin nhắn trên điện thoại của Yache, cảnh sát phát hiện mối quan hệ giữa cô và Khu không đơn thuần là quan hệ làm ăn. Những tin nhắn đầy lời lẽ ngọt ngào cho thấy hai người từng có một mối quan hệ tình cảm. Điều này trái ngược hoàn toàn với câu chuyện mà Khu kể về mâu thuẫn tiền bạc dẫn đến án mạng. Phía gia đình Yache cũng cung cấp thêm nhiều thông tin quan trọng. Trong lần cuối cùng trở về nhà vào cuối tháng 6,
Yachir từng nhắc đến một bạn trai làm việc tại tiệm giặt là. Theo mô tả, người đàn ông này đã ly hôn và có một con trai 12 tuổi. Tuy nhiên, Yachir tỏ ra không hài lòng khi vợ cũ của bạn trai thường xuyên xuất hiện mỗi lần anh ta đến thăm con trai. Mặc dù vậy, cô vẫn cố gắng chấp nhận vì tin rằng quá khứ không quan trọng, mà sự chân thành trong hiện tại mới là điều đáng giá. Những tình tiết mới này càng làm sáng tỏ mối quan hệ phức tạp giữa Yachir và Khu, đồng thời đặt ra nghi vấn liệu đây có phải chỉ là một vụ án mạng do tức giận nhất thời, hay ẩn giấu đằng sau là động cơ sâu xa hơn. Yachir từng chia sẻ với cha mẹ về mối quan hệ của mình và xin ý kiến từ họ. Tuy nhiên, cha cô phản đối kịch liệt và khuyên con gái nên chấm dứt càng sớm càng tốt. Có lẽ chính Yachir cũng nhận ra rằng mối quan hệ này không có tương lai. Sau khi nghe lời khuyên từ gia đình, cô đã đồng ý chia tay. Vì vậy, cha mẹ Yachir không còn nhắc đến vấn đề này nữa, bởi cô luôn là niềm tự hào của họ. Dù ít khi áp đặt hay can thiệp vào các quyết định của con gái, nhưng mỗi khi lên tiếng, họ biết rằng Yachir luôn lắng nghe và tôn trọng ý kiến của cha mẹ. Với niềm tin đó, họ tin rằng lần này Yachir cũng sẽ làm theo lời khuyên của mình. Điều đáng chú ý là Yachir không công khai mối quan hệ này với bất kỳ ai, thậm chí cả đồng nghiệp. Vì vậy, khi xảy ra sự việc, rất ít người biết về sự tồn tại của mối tình này. Tuy nhiên, đồng nghiệp đã từng bắt gặp Yachir và Khu đi xem phim cùng nhau. Khi cảnh sát đưa ra thông tin này, Khu kịch liệt phủ nhận. Ông ta khẳng định rằng mình đã có gia đình, vợ con và chỉ coi Yachir là bạn bè. Theo Khu, việc đi xem phim đơn giản là hành động trả ơn vì Yachir đã đầu tư 20.000 đô la Singapore vào tiệm giặt là của ông ta. Khu còn nhấn mạnh rằng mọi tình cảm đều xuất phát từ phía Yachir. Ông ta thậm chí tuyên bố không biết tên thật của cô, chỉ gọi cô là mèo con mỗi khi nhận tiền đầu tư. Ông cho rằng Yachir thường yêu cầu ông đóng giả làm bạn trai trong một số dịp. Ví dụ, ông ta từng phải đưa cô đi câu cá đêm, tặng vòng cổ và hoa vào ngày sinh nhật của cô. Tất cả chỉ để giúp cô khoe khoang với người khác. Khu khẳng định rằng mọi thứ đều là ý tưởng của Yachir, còn ông ta chỉ làm theo vì không muốn làm nhà đầu tư phật lòng. Tuy nhiên, cảnh sát không dễ bị đánh lừa bởi những lời khai của Khu. Họ tiến hành khám nghiệm và phát hiện DNA của Khu trên bàn chải đánh răng của Yachir cũng như trong căn hộ của cô. Đối mặt với hàng loạt bằng chứng rõ ràng, ông ta đã không thể chối cãi thêm. Trước khi đi sâu vào lời thú tội của Khu, chúng ta cùng tìm hiểu về cuộc đời đầy biến động của người đàn ông này. Leslie Khu Huy Hock, một người Singapore gốc Hoa, sinh năm 1968. Ông ta từng có một sự nghiệp thành công khi làm việc tại một ngân hàng. Nhờ tư duy linh hoạt và sáng tạo, ông ta đã nhanh chóng vươn lên vị trí quản lý cấp cao. Năm 1995, Khu kết hôn lần đầu và có một cuộc sống tưởng như hoàn hảo. Thế nhưng, thói quen nghiện cờ bạc đã hủy hoại cuộc đời ông ta. Mỗi ngày, Khu dành hơn 6 giờ tại một sòng bạc ngầm tại khu Gia Long sau khi đưa vợ đi làm. Đến năm 2001, khoản nợ cờ bạc của ông ta đã chạm ngưỡng 300.000 đô la. Khi người vợ đầu tiên phát hiện ra số nợ khổng lồ đó, hôn nhân của họ cũng nhanh chóng đổ vỡ. Cũng trong năm 2001, Khu tái hôn với Giang Hùa, người vợ thứ hai. Giang Hùa đối xử với ông ta rất tốt, thậm chí còn đi cùng chồng đến sòng bạc và tha thứ cho ông ta 2 lần sau các hành vi hung bạo với cô. Tuy nhiên, sự khoan dung của Giang Hùa không thể thay đổi bản chất của Khu. Trong một lần cãi vã, khi Giang Hùa hỏi lý do Khu về muộn, ông ta đã nắm cổ cô đến mức suýt mất mạng. Quá hoảng loạn, Giang Hùa báo cảnh sát và xin lệnh bảo vệ bản thân khỏi người chồng vũ phu. Dẫu vậy, bằng sự thao túng, Khu thuyết phục được một bác sĩ làm giả giấy chứng nhận rằng ông ta bị rối loạn tâm thần cấp tính. Lòng tin mù quáng và sự yếu đuối của Giang Hùa khiến cô một lần nữa tha thứ và gỡ bỏ lệnh bảo vệ. Sau đó, con trai của họ chào đời vào năm 2004. Giang Hùa hy vọng đứa trẻ sẽ là động lực giúp gia đình trở nên tốt đẹp hơn. Dẫu vậy, niềm hy vọng của Giang Hùa nhanh chóng tan biến. Khu làm giả giấy tờ tại ngân hàng để biển thủ tiền, dẫn đến án tù 6 tháng. Sau khi ra tù, ông ta quay lại xin Giang Hùa tha thứ, mong muốn hàn gắn gia đình.
Nhìn đứa con nhỏ, Giang Hua lại một lần nữa mềm lòng và quyết định cho Khu thêm cơ hội. Nhưng sự tha thứ của cô chỉ là khởi đầu cho những bi kịch tiếp theo trong cuộc đời người phụ nữ tội nghiệp này. Từ thời điểm đó, tính cách của Khu bắt đầu thay đổi rõ rệt. Không chỉ nghiện cờ bạc, ông ta còn trở thành một kẻ trăng hoa. Dù đã có tiền án, từng đổ vỡ hôn nhân một lần và đang có vợ con, nhưng quanh Khu luôn có bóng hồng vây quanh. Ông ta không ngần ngại gặp gỡ mỗi ngày một người để thể hiện sự quyến rũ của bản thân. Tuy nhiên, điều ấy không đơn thuần chỉ để chinh phục, mà còn phục vụ mục đích trục lợi. Khi thua cờ bạc, Khu thường lừa tiền từ những người phụ nữ này, biến họ thành ngân hàng dự phòng để trả các khoản nợ của mình. Nhưng giấy không gói được lửa, sự phản bội của Khu cuối cùng cũng bị Giang Hua phát hiện. Ngay khi cô đề nghị ly hôn, ông ta lập tức mất kiểm soát và tấn công vợ mình một lần nữa. Quá tuyệt vọng, Giang Hua buộc phải cầu cứu cảnh sát và xin lệnh bảo vệ. Thế nhưng, để làm giảm sự nghi ngờ và lấy lại hình ảnh trước mọi người, ông ta đăng ký tham gia một khóa học tư vấn hôn nhân tại nhà thờ. Thậm chí, ông ta còn xuất hiện trong quảng cáo của một trang web như một hình mẫu đàn ông lý tưởng, được mọi người ca ngợi. Sự dối trá khéo léo của ông ta một lần nữa khiến Giang Hua mềm lòng, và cô lại tha thứ cho người chồng đầy tội lỗi bên cạnh mình. Tuy nhiên, đối với Khu, ngoại tình không chỉ xảy ra một lần mà là một chuỗi lặp đi lặp lại. Sau một thời gian ngắn giữ gìn, ông ta lại tiếp tục cặp kè và đẩy mọi chuyện lên đỉnh điểm vào năm 2011. Một trong những người tình của ông ta đã đến gặp Giang Hua để đòi nợ, đồng thời vạch trần hành vi lừa đảo của Khu. Lúc này, ông ta bắt đầu chi tiêu ngày càng liều lĩnh, nhưng không thể duy trì vẻ ngoài hào nhoáng lâu hơn nữa. Các khoản nợ chồng chất khiến ông ta không đủ khả năng để trả tiền mua xe và chi phí sinh hoạt hàng tháng. Vì không thể từ bỏ lối sống xa hoa, Khu quay lại con đường lừa đảo quen thuộc. Từ năm 2014, ông ta bắt đầu tìm kiếm phụ nữ ở khắp nơi, tự nhận mình là một doanh nhân độc thân giàu có, sở hữu một tiệm giặt là. Với những lời nói dối trơn tru, ông ta dễ dàng lừa gạt tình cảm và tài sản của nhiều phụ nữ. Khi bị chất vấn, Khu biện minh rằng mình bị tâm thần phân liệt và không thể kiểm soát hành vi của bản thân. Trong khoảng thời gian từ năm 2014 đến khi bị bắt, Khu duy trì mối quan hệ với nhiều người phụ nữ cùng lúc, bao gồm cả Yachia. Ông ta khéo léo sắp xếp thời gian để gặp gỡ từng người, vận hành một lịch trình đầy bận rộn nhưng không kém phần tinh vi. Đến tháng 10 năm 2014, Khu bắt đầu mở rộng hoạt động lừa đảo bằng cách bán cổ phiếu giả liên quan đến cửa hàng giặt là của mình. Nạn nhân đầu tiên là Chu Thủy Lan, người đã bị lừa 10.000 đô la Singapore. Năm 2016, ông ta tiếp tục chiếm đoạt 30.000 đô la Singapore từ Karen bằng một kế hoạch đầu tư tương tự. Đầu năm đó, Yachia cũng bị ông ta thuyết phục đầu tư 20.000 đô la Singapore vào tiệm giặt là. Giang Hong, một nạn nhân khác, mất 9.000 nhân dân tệ. Không chỉ phụ nữ, ông ta còn lừa một cặp vợ chồng trẻ số tiền lên đến 15.000 đô la Singapore. Hành vi của Khu ngày càng tinh vi, nhưng không tránh khỏi những dấu hiệu mâu thuẫn bị nạn nhân phát hiện. Những người bị lừa bắt đầu nghi ngờ và yêu cầu ông ta trả lại số tiền. Tuy nhiên, Khu luôn có cách xử lý tình huống. Ban đầu, ông ta nói dối hoặc hứa hẹn sẽ trả lại tiền, nhưng sau đó giữ im lặng trong vài ngày để câu giờ. Cuối cùng, ông ta sẽ để sự việc rơi vào quên lãng. Thế nhưng, Yachia là một ngoại lệ trong số các nạn nhân của Khu. Cuộc gặp gỡ giữa hai người là một sự tình cờ, nhưng mối quan hệ của họ lại kéo theo hàng loạt biến cố không thể lường trước. Vào tháng 12 năm 2015, Yachia cố gắng hàn gắn mối quan hệ với bạn trai cũ. Trong nỗ lực níu kéo, cô đã tìm đến căn hộ của anh để thuyết phục nhưng bị từ chối thẳng thừng. Quá đau khổ, Yachia bật khóc ngay bên ngoài khu căn hộ. Tiếng khóc của cô thu hút sự chú ý của nhân viên bảo vệ và Khu, người sống gần đó. Sự việc này không chỉ để lộ tính cách trung thủy và yếu đuối của Yachia, mà còn mở ra cơ hội để Khu xen vào. Gã đàn ông, với sự khéo léo quen thuộc, đã nhanh chóng đóng vai người hùng. Ông ta can thiệp, ngăn cản bảo vệ tiếp tục làm khó Yachia và lịch thiệp đề nghị đưa cô về. Trong lúc lái xe, Khu không quên kể lể rằng
mình là một doanh nhân thành đạt và đang độc thân, cố tình tạo ấn tượng mạnh với cô gái có trái tim tan vỡ. Trước khi rời đi, Khu tiếp tục ghi điểm bằng những lời nói đầy ngọt ngào. Bạn là một phụ nữ tốt. Nếu ai đó không trân trọng bạn, đó là sự mất mát của họ. Bạn có cân nhắc việc trở thành bạn gái của tôi không? Lời nói của ông ta đã phần nào xoa dịu nỗi đau của Yachir. Dù cô không đồng ý ngay, nhưng cũng cảm thấy được an ủi và không ngần ngại trao đổi thông tin liên lạc. Mặc dù bạn bè của Yachir đã cố gắng cảnh báo cô rằng không nên thân thiết với một người đàn ông lạ mặt, nhất là kẻ mời gọi một cách đường đột như vậy. Tuy nhiên, trái tim cô lúc ấy đang tan vỡ và khát khao được yêu thương. Sự an ủi và chú ý từ Khu khiến cô không còn bận tâm đến những lời cảnh báo. Sau 1 tháng tiếp xúc và qua lại, Khu đã ngỏ lời cầu hôn Yachir vào đầu năm 2016. Lời cầu hôn chóng vánh, đầy tính toán của ông ta đã thành công. Và không lâu sau, Khu đã lừa cô chuyển 20.000 đô la Singapore dưới danh nghĩa đầu tư kinh doanh. Sau khi nhận được tiền, thái độ của Khu bắt đầu thay đổi. Những tin nhắn quan tâm và lời hứa hẹn trở nên thưa thớt. Có khi cả tuần ông ta cũng không gặp Yachir, khiến cô bắt đầu nghi ngờ. Sự hoang mang thúc đẩy cô tìm kiếm thông tin về ông ta trên mạng xã hội. Và rồi cô phát hiện ra sự thật kinh hoàng. Người đàn ông vừa cầu hôn mình hóa ra là kẻ đã có vợ và con. Tuy nhiên, Khu không phải là tay mơ khi đối mặt với những nghi ngờ từ bạn gái. Ông ta nhanh chóng xoa dịu Yachir bằng những lời giải thích chân thành nhưng đầy dối trá. Khu thừa nhận rằng mình đã dành nhiều thời gian bên con trai 12 tuổi để hoàn thành trách nhiệm làm cha. Với tài ăn nói và diễn xuất của mình, ông ta không chỉ xóa bỏ nỗi nghi ngờ mà còn tạo dựng hình ảnh một người cha tận tụy trong mắt Yachir. Lời nói dối của Khu không chỉ khiến Yachir từ bỏ nghi ngờ mà còn làm cô thêm tin tưởng ông ta. Cô thậm chí còn muốn có một đứa con với người đàn ông này, hy vọng rằng việc có con chung sẽ khiến Khu dành nhiều thời gian bên cô hơn. Điều này được người bạn thân của Yachir xác nhận, rằng cô đã thực sự lên kế hoạch cho tương lai với người đàn ông dối trá này. Tháng 5 năm 2016, Yachir còn trải qua một cuộc phẫu thuật nhỏ để chuẩn bị cho việc mang thai. Nhưng trái với những nỗ lực của cô, lòng tốt ấy không đủ để lay động trái tim Khu. Thời gian trôi đi, sự lạnh nhạt của ông ta ngày càng rõ rệt. Đến ngày 11 tháng 6 năm 2016, Yachir không thể chịu đựng thêm nữa và yêu cầu Khu trả lại số tiền cô đã đưa cho ông ta. Trước áp lực đó, Khu tỏ ra sốt sắng, hứa hẹn sẽ thay đổi. Ông ta cam kết sẽ dành ít nhất 1 ngày trong tuần để ở bên Yachir, đồng thời cầu xin cô cho mình một cơ hội cuối cùng. Những lời đó đã làm Yachir siêu lòng, giúp Khu thoát khỏi tình thế khó khăn và tiếp tục trì hoãn việc trả lại tiền. Sự nhẹ dạ của Yachir không chỉ khiến cuộc khủng hoảng tài chính tạm thời lắng xuống, mà còn tạo điều kiện để Khu tiếp tục chuỗi hành vi lừa đảo đầy toan tính của mình. Đêm ngày 30 tháng 6, ngay sau khi Yachir trở về từ kỳ nghỉ, Khu đã nhanh chóng mời cô đi xem phim. Tuy nhiên, chuyến đi này không diễn ra trọn vẹn như ông ta muốn, vì đồng nghiệp của Yachir, Chung Huy-ni, đã tình cờ phát hiện họ đi cùng nhau. Đến ngày 7 tháng 7, trong lúc xem hồ sơ mạng xã hội của Khu, Yachir chú ý đến tài khoản của một người phụ nữ xuất hiện thường xuyên trên các bài đăng của ông ta. Khi nhấp vào tài khoản này, cô như chết lặng khi thấy những bức ảnh gia đình hạnh phúc mà Khu là nhân vật chính. Hóa ra, chủ nhân của tài khoản này chính là Yang Hua, vợ hợp pháp của Khu. Tức giận và cảm thấy bị lừa dối, Yachir không kiềm chế được mà để lại một bình luận nhắc nhở Yang Hua tránh sang người đàn ông này vì cô tin rằng họ đã ly hôn. Tuy nhiên, sau khi bình tĩnh suy nghĩ, Yachir bắt đầu nhận ra nhiều điều bất thường. Thời gian gần đây, Khu dành rất ít thời gian cho cô. Thay vào đó, viện lý do phải chăm sóc cho con trai và vợ cũ. Những nghi ngờ về con người thật của Khu càng lớn dần trong lòng cô. Không thể che giấu sự hoài nghi thêm nữa, Yachir quyết định đối chất với Khu, yêu cầu ông ta giải thích về số tiền 20.000 đô la Singapore mà cô đã đầu tư cho tiệm giặt là của ông ta hồi đầu năm. Để có số tiền đó, Yachir thậm chí đã phải vay từ cha mẹ mình vì tin rằng Khu đã ly hôn và đang cần giúp đỡ tài chính. Thế nhưng, khi cô đặt câu hỏi,
Khu hoàn toàn lảng tránh. Chính sự im lặng của ông ta đã khiến Yachier nhận ra sự thật đau lòng. Cô đã bị lừa. Quyết tâm không để mình tiếp tục trở thành nạn nhân, Yachier thay đổi thái độ, từ bỏ vẻ mềm yếu trước đây và kiên quyết yêu cầu Khu trả lại tiền. Trong khi đó, bình luận của cô trên mạng xã hội đã làm bùng lên nghi ngờ trong lòng Yang Hua, khiến vợ của Khu một lần nữa đặt câu hỏi về sự trung thủy của ông ta. Bị đẩy vào thế khó, Khu trở nên lo lắng và căng thẳng, nhất là khi ông ta đang phải đối mặt với hàng loạt rắc rối tài chính, nợ nần chồng chất, khoản trả góp chiếc xe BMW đã trễ 2 tháng và áp lực từ nhiều phía. Trong cơn tuyệt vọng, Khu bắt đầu tìm cách vay mượn tiền từ những người phụ nữ khác trong vòng quan hệ của mình. Một trong số đó, Giang Hồng, người bạn gái vừa trở về Trung Quốc, đã đồng ý cho ông ta vay 50.000 nhân dân tệ. Tuy nhiên, số tiền này chẳng thấm tháp gì so với các khoản nợ đang đè nặng. 3 người bạn gái khác thẳng thừng từ chối yêu cầu vay tiền của ông ta. Cảm thấy không còn lựa chọn nào khác, Khu thậm chí gửi tin nhắn cầu cứu một bạn gái cũ mà ông ta đã chia tay hơn 1 năm trước. Nhưng lần này, ông ta không nhận được phản hồi. Tình hình ông ta ngày càng trở nên bế tắc, đặc biệt là khi Yachier liên tục gây áp lực. Ngày 10 tháng 7, Yachier tiếp tục gọi điện cho Khu để đòi lại số tiền. Cuộc trò chuyện kéo dài tới 25 phút và rất căng thẳng, khiến một đồng nghiệp của Yachier nghe thấy. Đến ngày 11 tháng 7, Khu vẫn chưa trả lại số tiền như cam kết, khiến Yachier càng lo lắng rằng toàn bộ khoản tiền cô đầu tư sẽ biến mất. Quyết tâm đi đến cùng, sáng sớm ngày 12 tháng 7, lúc 5 giờ 38 phút sáng, Yachier gửi tin nhắn cho Khu, thông báo rằng cô sẽ trực tiếp đến tiệm giặt nơi ông ta làm việc để gặp mặt. Sau đó, cô gọi điện liên tục 7 cuộc nhưng không nhận được hồi âm. Đến khoảng 6 giờ sáng, Khu cuối cùng cũng trả lời. Lúc này, Yachier vô cùng tức giận, tuyên bố sẽ đến gặp cấp trên của ông ta để phơi bày toàn bộ sự thật. Cô còn đe dọa rằng mình sẽ vạch trần bộ mặt thật của Khu cho mọi người biết. Nhận thức được tình hình nghiêm trọng, nếu bị sếp phát hiện hành vi lừa đảo, công việc và danh tiếng của ông ta sẽ hoàn toàn sụp đổ. Ngay lập tức, Khu liên lạc với Yachier, hẹn gặp cô tại ga tàu điện ngầm gần tiệm giặt là vào lúc 8 giờ sáng. Theo đúng kế hoạch, Khu đón Yachier tại điểm hẹn và cố gắng thuyết phục cô không đến gặp cấp trên của mình, tiếp tục bày ra những lời nói dối hòng xoay chuyển tình thế. Sau tất cả những lời dối trá và lừa đảo, Yachier đã không còn sẵn sàng nghe bất kỳ lời biện minh nào từ Khu. Cô kiên quyết mắng mỏ và vạch trần bộ mặt thật của ông ta. Đối mặt với sự quyết liệt của Yachier, Khu nghĩ ra một kế sách, bẻ lái vào một con hẻm hẹp và giả vờ xe bị hỏng. Ông ta dừng xe, tắt động cơ và cố gắng lừa cô rằng xe không thể tiếp tục di chuyển. Nhưng Yachier không để mình bị đánh lạc hướng. Cô tiếp tục lớn tiếng chỉ trích và thậm chí tương tác vào kẻ đã lừa dối mình, khiến Khu cảm thấy căng thẳng và áp lực hơn bao giờ hết. Bị dồn vào đường cùng, Khu đã hành động tàn nhẫn. Ông ta dùng sức đẩy Yachier và nắm lấy cổ cô, một hành động mà ông ta đã từng làm để hăm dọa trước đây. Nhưng lần này, ông ta đi xa hơn, nắm chặt đến khi cô không còn sự sống. Lúc này là khoảng 20 giờ 05 phút ngày 12 tháng 7. Sau khi gây án, Khu quyết định phi tang nạn nhân. Ông ta lái xe đến một cửa hàng, mua than và dầu hỏa, với biển số xe được camera giám sát ghi lại rõ ràng. Đến 12 giờ 25 phút ngày 13 tháng 7, ông ta trở về nhà và cố tình đỗ xe ở một góc khuất, giấu thi thể Yachier trong xe. Sáng sớm hôm sau, vào khoảng 5 giờ 38 phút, Khu lái xe đến một con hẻm vắng để thực hiện kế hoạch hỏa thiêu. Buổi chiều cùng ngày, ông ta quay lại hiện trường kiểm tra và phát hiện nạn nhân chưa bị thiêu rụi hoàn toàn. Vì vậy, ông ta tiếp tục mua thêm 6 bào than và dầu hỏa để hoàn tất việc phi tang. Đợi đến khi màn đêm buông xuống, Khu lạnh lùng châm lửa thiêu bạn gái triệt để hơn, để không bị ai phát hiện. Ngày 14 tháng 7, Khu thậm chí vẫn cố duy trì vỏ bọc bình thường. Khi Jung Huynh, đồng nghiệp của Yachier, gọi cho ông ta để hỏi về sự mất tích của cô, Khu còn tỏ ra lo lắng và đồng ý cùng đến đồn cảnh sát để báo án. Tuy nhiên, ông ta biết rằng mình không thể che giấu mãi,
Cảm giác bất an thúc đẩy, Khu quay lại hiện trường để xóa sạch mọi dấu vết. Ông ta dọn dẹp, vứt bỏ túi than và thùng dầu hỏa, đồng thời xử lý toàn bộ đồ đạc cá nhân của Yachir. Không dừng lại ở đó, ông ta còn lấy 300 đô la Singapore từ ví của Yachir, sau đó lái xe đến một vùng nông thôn hẻo lánh để phi tang điện thoại, ví và cắt nhỏ thẻ SIM của cô. Để che đậy thêm, ông ta vứt quần áo dính mùi dầu đốt vào một thùng rác khác. Đến ngày 15 tháng 7, để loại bỏ hoàn toàn mùi dầu còn sót lại, Khu cẩn thận mua giấm về giặt đồ. Sau khi hoàn tất mọi hành vi tàn ác, ông ta tiếp tục cuộc sống thường nhật như thể không có chuyện gì xảy ra. Thậm chí, ông ta vẫn duy trì thói quen hẹn hò với những người phụ nữ khác cho đến khi cảnh sát lần ra tội ác của mình. Đây là vụ án thứ 2 ở Singapore mà danh tính nạn nhân hoàn toàn không thể xác định được do cơ thể bị thiêu hủy hoàn toàn. Không chỉ đối mặt với tội danh gây án mạng, Khu còn bị chủ tiệm giặt, ông Edlin, khởi kiện vì biển thủ 24.000 đô la Singapore từ cửa hàng. Cộng thêm các cáo buộc khác, ông ta phải đối mặt với 4 tội danh gian lận và 2 cáo buộc biển thủ, với tổng số tiền liên quan lên tới 89.000 đô la Singapore. Cuối cùng, sau một quá trình điều tra kéo dài, với hơn 100 giờ thẩm vấn, 60 lời khai từ nhân chứng và hơn 200 bằng chứng, tòa án đã đưa ra phán quyết vào ngày 19 tháng 8 năm 2019. Khu bị kết án tù trung thân, tránh được án tử hình do ông ta đã hơn 50 tuổi vào thời điểm xét xử. Khu không kháng cáo và hiện đang thi hành án tại nhà tù Changi. Từ vụ án này, chúng ta rút ra bài học sâu sắc về sự cẩn trọng trong các mối quan hệ. Trước khi bắt đầu mối quan hệ tình cảm, hãy đánh giá kỹ lưỡng đối phương, không thể cảm xúc che mờ lý trí. Nhiều người thường chỉ chú ý đến sự hưng phấn ban đầu mà không phân biệt được sự chân thành hay những dấu hiệu lợi dụng. Ngoài ra, câu chuyện cũng là lời nhắc nhở về sự cẩn trọng trong các vấn đề tài chính, đặc biệt khi liên quan đến những người lạ. Những xung đột về tiền bạc, dù với người thân quen hay người lạ, có thể dẫn đến những hậu quả khôn lường. Không chỉ là mất tiền, mất niềm tin, mà đau đớn hơn cả chính là mất đi cả mạng sống, như cái kết bi thảm của Yachir. Vụ án hôm nay đến đây đã kết thúc. Các bạn nghĩ sao về vụ án ngày hôm nay? Rốt cuộc tình yêu quan trọng hay bản thân quan trọng? Hãy để lại ý kiến bên dưới phần bình luận để cùng thảo luận thêm nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.